Anh em nào mà đang tìm một con phím mà gọn nhẹ thì không thể nào mà bỏ qua được cái em này đâu. Mình nói về cái độ gọn của em nó thì nó chỉ to hơn con tên nhà mình xíu thôi. Anh em cùng mình unbox để xem độ gọn của nó nha.